Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Mình chỉ là thợ Quý Bắp thôi. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người chế máy cắt sắt plasma, chuyển từ máy bình thường cắt chạm như thế này chuyển sang cắt hở như thế này. Cắt không chạm là cái gì? Là pilot nó sẽ phóng ra một tia lửa mồi để cắt, và cắt không cần chạm phôi. Áp dụng khi các bạn muốn tiết kiệm bét, gá lên rùa cắt, CNC gì đó, chỉ có vậy thôi. Ứng dụng của plasma thì dùng để cắt inox này, cắt sắt dày hay là để cắt cho nhanh, thay thế máy cắt sắt cầm tay, đại khái là thế. Giò đá không cắt được inox nha. Ở mấy cái súng như là PT31 hay là LGK40, SG55 gì đó thì nó là cắt chạm, phải chạm vào vật liệu mới cắt được. Súng ở trên tay mình đây là PT80, P80. Súng này là súng cắt hở. Súng cắt hở thì nó thường gắn trên máy CNC. Khi chế con này thì có thể là gắn được CNC luôn. Ngoài CNC thì cần thêm một bộ THC nữa là có thể chạy được rồi. Ở mấy cái súng của mình đây là SG55 này thì không kinh nghiệm cắt thì khá là hao bét, nhất là đoạn mồi á. Mình thì mình thích dùng P80 hơn, đồng bộ với lại máy cắt khổ lớn của mình. Với lại mua ra mình cần trữ một loại vật tư cho nó khỏe. Rồi, trữ một loại vật tư đầu bét cắt, thay vì là phải trữ nhiều loại bét cắt. Mình cũng đang thanh lý khá vật tư Hàn, giá rất là bèo nhèo. Các bạn quan tâm có thể liên hệ nha. Ưu điểm của cắt hở thì có lẽ chỉ là để tiết kiệm bét này, tiết kiệm điện cực đó. Có thể làm dẫn hướng cắt thẳng này, cắt sắt cong vênh này, hay là gá lên máy CNC này, gá lên rùa Hàn rồi gì đó. Những thứ mà chúng ta cần chuẩn bị là một cái súng có khả năng cắt hở, như là cái súng P80 trên tay mình đây, một con điện trở. Điện trở công suất càng cao, giá trị càng thấp thì điện phóng nó càng mạnh. Như con điện trở mình trên tay mình đây là 200W 10 ohm. Khoảng 100W 5 ohm là có thể chế rồi, dưới 10 ohm nha. Còn 5 ohm 200W thì phóng điện kinh hoàng luôn. Cái máy hàn hôm nay mình chế đó là cái máy hàn 3 chức năng que tích plasma, công suất cắt tối đa là được 50A. Mình mua nó đâu hơn 10 triệu thì phải, không nhớ lắm. Bây giờ chúng ta tháo nó coi kết cấu bên trong như thế nào nhé. Máy hàn thì nó kết cấu nó cũng đơn giản thôi. Nếu mà nói về sơ đồ khối của máy hàn thì mình sẽ làm cho một video khác. Nó cũng đơn giản thôi. Bên trong này nó sẽ có một cái biến thế có tỷ lệ là 22/4. Khi mà mình chuyển sang plasma thì nó sẽ được đấu nối tiếp lại và chuyển thành 22/16. Cái relay này nó sẽ đóng lại, nó sẽ ở chế độ thường đóng khi mà mình chuyển sang plasma. Còn ở hàn que, hàn tích thì nó sẽ là chế độ thường hở. Lý thuyết chỉ cần thay vài thứ là có thể chuyển được máy hàn que lên tích plasma, nhưng mà phải nghiên cứu là tiền gạo qua tiền cơm không thôi. Để chuyển máy thường thành máy cắt hở thì mình chỉ cần là mắc song song con điện trở này với lại cực mát thôi. Rất là đơn giản đúng không? Nghĩa là sao? Nghĩa là bây giờ cái cực mát như thế này đúng không? Nó đang như thế này. Một đầu của cái điện trở mình sẽ nối với cái này. Đầu còn lại điện trở là mình sẽ nối ra với lại cái dây pilot trên súng. Vậy thôi, rất là đơn giản, game rất là dễ. Các bạn lưu ý là nên tìm những cọc nối giống thế này nè. Đừng có tìm mấy cái jack cắm kiểu như GX này. Tại vì cái dòng tức thời đi qua nó là rất là lớn, nó đến 50A luôn. Mấy cái đồ chơi này thì chịu được dòng tức thời là 10A thôi, bình thường thì có 5A thôi. Dây điện thì các bạn có thể sử dụng cái dây điện 2.5 này là được rồi. Lớn hơn thì càng tốt, tại vì dòng điện nó chỉ tức thời thôi. Có nghĩa là cái điện trở này nó chỉ là mồi xong một cái là cái điện trở này nó không sử dụng nữa. Có nghĩa là các bạn muốn thì vẫn dùng được súng cũ và vẫn có thể là dùng cắt chạm và vẫn có thể là cắt hở được, tùy chọn. Thôi giờ làm thôi.
Như các bạn thấy là mình đã nối một đầu điện trở là vào cái cọc này rồi, một đầu điện trở là vào cái cọc mát, đơn giản là như vậy thôi. Rồi bây giờ lắp lại thôi. Vậy là xong rồi đó các bạn, đơn giản mà đúng không? Chỉ cần một con điện trở là chúng ta có thể biến được một máy cắt plasma thường thành máy cắt plasma có khả năng cắt hở rất là dễ. Bây giờ để mình gắn dây hàn và súng hàn vào cắt thử nào. Mà bây giờ mình đang để ở chế độ plasma nha. Đây là tích, đây là phần que, là chuyển vào plasma 44A thôi, vậy cũng được. Không biết các bạn có thấy không nữa, để zoom kỹ lại coi. Nó phóng cái điện mà nó nhìn không thấy qua camera rồi. Giờ mình sẽ gắn kìm mát vào nha. Đây, cắt không chạm nha. Mình zoom kỹ để cho các bạn thấy nè. Đó, còn khoảng cách hở. Đó thấy không? Không chạm nha. Nó khoảng cách đến phôi là khoảng 4 ly gì đó. Chắc cỡ đó 4 ly. Không chạm nha, không chạm, nhìn kỹ lại nha, không chạm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, nhớ like, chia sẻ bạn bè và quan trọng là nhấn theo dõi để nhận những thông báo về những video mới nhé. Mình thì rất hay DIY. Cảm ơn mọi người.